Ngành lừa đảo qua mạng ở Campuchia đang tạo ra doanh thu lên đến 19 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, tương đương 60% GDP của nước này. Một báo cáo từ Humanity Research vào tháng 5 của năm 2025. Con số này thì lớn hơn cả GDP của nước Lào, lớn hơn cả GDP của Brunei, gấp 8 lần Đông Timor và bằng 1/2 vốn FDI đổ vào Việt Nam vào năm 2024. Nghe khó tin nhưng đây là sự thật. Tại sao một quốc gia nhỏ bé như Campuchia lại trở thành thủ phủ của những phi vụ lừa đảo siêu tinh vi? Điều gì đang diễn ra trong bóng tối? Và nó ảnh hưởng như thế nào đến Việt Nam? Campuchia là một quốc gia ở khu vực Đông Nam Á rất gần gũi với Việt Nam của chúng ta. Người Campuchia luôn tự hào với đền Angkor Wat. Nó không chỉ xuất hiện ở trong những cảnh quan mà xuất hiện ở trên quốc kỳ của họ. Người Campuchia cũng luôn tỏ ra thân thiện và họ nói rằng họ là một nền kinh tế đang phát triển. Nhưng đằng sau vẻ đẹp ấy là một thực tế đáng lo ngại. Campuchia đang trở thành trung tâm lừa đảo toàn cầu qua mạng. Nếu bạn nhận được một cuộc gọi nào từ Campuchia, bạn sẽ xử lý như thế nào? Hãy hỏi những người Thái Lan. Campuchia nằm ở vị trí chiến lược, giáp Việt Nam, Thái Lan và Lào. Biên giới dài và dễ qua lại khiến việc di chuyển người và hàng hóa, kể cả là hợp pháp hay là bất hợp pháp, trở nên cực kỳ thuận tiện. Những khu vực kinh tế đặc biệt của Campuchia như là Sihanoukville, Ba Vẹt hay là Poipet gần biên giới càng làm tăng sức hút. Những khu vực này được thiết kế để thu hút đầu tư nước ngoài. Nghe rất lý tưởng, nhưng nó vô tình hoặc hữu ý đã trở thành thiên đường cho bọn tội phạm. Những đặc khu này có quản lý lỏng lẻo, có ít sự giám sát từ chính quyền trung ương, tạo điều kiện cho các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia hoạt động. Nếu bạn nhìn thấy một tòa nhà ở Ba Vẹt gần Việt Nam, bên ngoài treo bảng casino online lấp lánh, thì bên trong có thể là hàng trăm người ngồi trước máy tính, đeo tai nghe, liên tục gọi điện hoặc nhắn tin để dụ dỗ nạn nhân từ khắp nơi trên thế giới. Một nhân viên cũ đã tiết lộ với Humanity Research rằng mỗi người phải đạt chỉ tiêu lừa ít nhất 1,5 đến 3 tỷ đồng mỗi tháng. Nếu không đạt, họ bị phạt, đánh đập và thậm chí bị trích điện. Campuchia là một quốc gia đang phát triển, với GDP vào năm 2024 chỉ hơn 30 tỷ đô la Mỹ một chút. Những ngành kinh tế chủ lực như là dệt may, du lịch và nông nghiệp không đủ sức cạnh tranh với lợi nhuận khổng lồ từ lừa đảo qua mạng. Với con số phi thường 19 tỷ đô la Mỹ, tương ứng với khoảng 60% GDP của Campuchia. Doanh thu từ lừa đảo qua mạng đã vượt sang ngành dệt may, vốn là trụ cột kinh tế của Campuchia. 19 tỷ đô la Mỹ, đó là một con số trung bình. Các nghiên cứu khác dựa trên ước tính số lượng các nhân viên đang hoạt động trong ngành lừa đảo. Nếu mỗi nhân viên lừa đảo thu về 1.000 đô la Mỹ trên mỗi nạn nhân và 2 nạn nhân mới mỗi tuần thì con số sẽ là 12,5 tỷ đô la Mỹ. Còn nếu mang về 10.000 đô la Mỹ mỗi nạn nhân thì con số lên đến 125 tỷ đô la Mỹ, một con số không tưởng. Tại sao ngành lừa đảo lại hái ra tiền như vậy? Rất đơn giản, chi phí thì thấp mà lợi nhuận thì cao. Chỉ cần một máy tính, kết nối Internet và một kịch bản lừa đảo được chuẩn bị kỹ, bọn tội phạm có thể kiếm hàng triệu đô mà không cần đầu tư xây nhà máy, không cần xây khách sạn, không cần đào tạo nghề nghiệp và chẳng cần làm gì cả. Hơn nữa, sự nghèo đói của Campuchia càng khiến những người trẻ tuổi, đặc biệt là ở các vùng nông thôn, dễ bị dụ dỗ vào những công ty lừa đảo với những lời hứa như là việc nhẹ, lương cao, một cụm từ kinh điển. Nhưng thực tế, họ thường bị giam lỏng, ép làm việc 16 cho đến 17 tiếng mỗi ngày và thậm chí bị bán sang những tổ chức lừa đảo khác nếu không đạt được KPI ở tổ chức này. Hãy cùng nói về sự phức tạp của các tổ chức lừa đảo ở Campuchia. Nếu bạn nghĩ rằng lừa đảo qua mạng chỉ là vài kẻ ngồi nhắn tin chit chat để vào lừa tiền, gác chân, sau đó làm gì rồi chờ đợi con mồi cắn câu thì bạn đã nhầm to. Đây là một ngành công nghiệp được tổ chức bài bản với sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, sử dụng công nghệ cao và cả tâm lý học để giăng bẫy. Theo báo Công an Nhân dân, các tổ chức lừa đảo ở Campuchia hoạt động giống như một công ty lớn với các bộ phận chuyên biệt. Đầu tiên là bộ phận sale, đây là đội quân tiếp cận nạn nhân qua mạng xã hội. Tiếp đến là bộ phận hậu đài, nhóm này sẽ kiểm soát giao dịch, quyết định khi nào cho nạn nhân rút tiền, thường là các khoản nhỏ ban đầu để tạo niềm tin, và khi nào chặn liên lạc để chiếm đoạt toàn bộ số tiền. Tiếp nữa là bộ phận quản lý, thường do người Trung Quốc hoặc người Việt cầm đầu, chịu trách nhiệm giám sát và thưởng phạt. Một nhân viên kể rằng họ bị ép ký hợp đồng 6 tháng, nếu muốn bỏ việc phải nộp tiền chuộc từ 3.000 cho đến 5.000 đô. Nếu không có tiền, họ bị đánh đập hoặc bán sang những tổ chức khác. Và không thể thiếu bộ phận tuyển dụng. Nhóm này chuyên dụ dỗ lao động từ Việt Nam, Thái Lan và các nước lân cận sang Campuchia. Họ đăng quảng cáo việc làm lương cao trên mạng, hứa hẹn mức lương một vài ngàn đô mỗi tháng cho công việc văn phòng.
Nhưng khi đến nơi, đúng là ngồi trong văn phòng thật, còn nạn nhân thì lại bị tịch thu hộ chiếu và bị ép tham gia lừa đảo. Giờ, hãy nghe kỹ những thủ đoạn lừa đảo, nó tinh vi đến từng chi tiết, hãy nghe để mà tránh. Những tổ chức này sử dụng những chiêu trò tinh vi kết hợp tâm lý học và công nghệ. Ví dụ, lừa đảo tình cảm. Đây là một chiêu trò kinh điển. Đối tượng sẽ giả làm người yêu qua mạng, dành hàng tuần để xây dựng lòng tin. Họ gửi ảnh đẹp, gọi video call và kể những câu chuyện cảm động. Sau đó họ dụ nạn nhân đầu tư vào những dự án giả mạo. Hình thức lừa đảo tiếp theo đó là đầu tư tiền điện tử giả. Những ứng dụng này được thiết kế với giao diện chuyên nghiệp, hiển thị lợi nhuận ảo để dụ nạn nhân nạp tiền. Ai mà chẳng không mê tiền cơ chứ. Ban đầu nạn nhân có thể rút vài trăm nghìn để mà tin tưởng, nhưng khi nạp số tiền lớn, họ bị chặn tài khoản hoặc yêu cầu nộp thêm phí. Cứ thế, chúng nó bào nạn nhân. Hình thức lừa đảo tiếp theo đó là lừa đảo qua nhiệm vụ trên mạng xã hội, thường là TikTok. Đối tượng yêu cầu nạn nhân thực hiện các nhiệm vụ như là thả tim, xem video hoặc đăng bài để nhận hoa hồng. Sau khi nạn nhân nạp tiền để nâng cấp tài khoản, số tiền bị chiếm đoạt. Chiêu này nhắm vào giới trẻ, đặc biệt là học sinh và sinh viên. Và một chiêu bài kinh điển nữa đó là giả danh cơ quan chức năng. Đối tượng sẽ gọi điện giả làm công an hoặc là viện kiểm sát, đe dọa nạn nhân vi phạm pháp luật và yêu cầu chuyển tiền để giải quyết công việc. Mỗi một kịch bản như vậy đều được huấn luyện kỹ lưỡng. Nhân viên phải học thuộc kịch bản dài hàng chục trang, từ cách mở lời, cách xử lý đối với từng nạn nhân đến cách đánh vào tâm lý của nạn nhân. Các công ty thậm chí có đội ngũ IT chuyên khôi phục các tài khoản bị khóa và làm tích xanh để đảm bảo quá trình lừa đảo không bị gián đoạn. Điều khiến các tổ chức này nguy hiểm hơn là sự kết hợp với công nghệ cao. Chúng sử dụng AI để tự động hóa quá trình nhắn tin, phân tích dữ liệu nạn nhân và tối ưu hóa tỷ lệ chốt đơn. Bây giờ, bạn có thể tự hỏi, tại sao lại là Campuchia mà không phải là Thái Lan hay là Philippines? Ở Thái Lan, ở Philippines, thậm chí là ở Việt Nam vẫn có thể ngồi làm những điều đó cơ mà. Nhưng câu trả lời không hề đơn giản như vậy. Câu trả lời nằm ở sự kết hợp của nhiều yếu tố. Đó là combo của địa lý, kinh tế và chính trị. Campuchia lúc này là một đất nước có hệ thống pháp lý còn nhiều kẽ hở, đặc biệt là ở các đặc khu kinh tế. Nhiều sòng bạc và các công ty công nghệ ở Sihanoukville được bảo kê bởi chính những quan chức địa phương. Đổi lại là những khoản lót tay hậu hĩnh. Điều này khiến các tổ chức tội phạm hoạt động gần như công khai. Tất nhiên là bọn lừa đảo không thể nuốt trọn 19 tỷ đô kia, mà một phần trong số đó đã chảy vào tay của những quan chức Campuchia. Trong thập kỷ qua, Trung Quốc cũng đã đổ hàng tỷ đô vào Campuchia, từ bất động sản đến cơ sở hạ tầng. Nhưng dòng tiền này cũng mang theo các tổ chức tội phạm Trung Quốc, những kẻ tận dụng các đặc khu kinh tế để lập sòng bạc và trung tâm lừa đảo. Sihanoukville từng được ví như một Macau thứ hai vì số lượng sòng bạc tăng vọt, nhưng phần lớn là bình phong cho hoạt động lừa đảo. Và bạn có bao giờ nghĩ rằng việc gần Việt Nam giúp bọn lừa đảo ở Campuchia có một thị trường màu mỡ? Campuchia nằm sát Việt Nam, quốc gia dân số hơn 100 triệu dân và tỷ lệ sử dụng Internet rất cao, hơn 70% dân số. Hàng nghìn người Việt Nam đã trở thành nạn nhân của những đường dây từ Campuchia với thiệt hại lên đến hàng trăm hàng nghìn tỷ đồng. Biên giới gần cũng giúp bọn tội phạm dễ dàng tuyển dụng lao động Việt Nam qua đường tiểu ngạch, không cần hộ chiếu, rồi người Việt Nam lại lừa chính người Việt Nam. Sự thiếu hiểu biết về an ninh mạng ở cả Campuchia và Việt Nam lại là một miếng mồi ngon nữa cho bọn lừa đảo. Nhiều người Việt, đặc biệt là những người lớn tuổi hoặc là những phụ nữ trung niên, dễ tin vào lời hứa hẹn về tình yêu hoặc là lợi nhuận cao. Và các tổ chức lừa đảo thường xuyên nhắm đến những người cô đơn hoặc đang gặp khó khăn tài chính. Thế là cắn câu. Campuchia có thể là đại bản doanh của những tổ chức lừa đảo, nhưng Việt Nam mới là nạn nhân lớn nhất. Những vụ lừa đảo từ Campuchia đã gây thiệt hại hàng trăm hàng nghìn tỷ đồng cho người Việt. Theo báo VN Express, vào tháng 2 năm 2025, một đường dây do Nguyễn Thế Anh điều hành đã lừa hơn 1.000 người, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng. Một nạn nhân ở Hà Tĩnh mất 20 tỷ đồng với tin vào lời hứa đầu tư Bitcoin. Những khoản tiền này không chỉ làm khánh kiệt các gia đình mà còn ảnh hưởng đến niềm tin vào các nền tảng đầu tư trực tuyến, những nền tảng vốn không lừa đảo. Lừa đảo qua mạng đang làm chậm sự phát triển của nền kinh tế số ở Việt Nam. Điều đáng sợ hơn là nhiều người Việt Nam ban đầu là nạn nhân, sau này lại trở thành mắt xích trong các đường dây lừa đảo. Hàng trăm người Việt bị dụ sang Campuchia với lời hứa việc nhẹ lương cao kinh điển, nhưng khi đến nơi, họ bị ép phải lừa đảo lại chính những người đồng bào của mình. Những người may mắn được giải cứu thì thường mang nỗi ám ảnh tâm lý cả đời. Sự gia tăng lừa đảo từ Campuchia đặt ra thách thức lớn cho an ninh mạng Việt Nam. Những vụ việc này không chỉ gây thiệt hại tài chính mà còn làm gia tăng nguy cơ đánh cắp dữ liệu cá nhân.
và sâu xa hơn còn ảnh hưởng đến cả an ninh quốc gia chứ không chỉ là ví tiền của từng người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hy vọng chúng ta không ai phải nghe một cuộc gọi nào từ phía Campuchia. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.